Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đến với một cái ví dụ về sự kiện đổi sĩ quan, là mình sẽ chọn cái sĩ quan gì để đổi ở trong cái video clip này. Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và sự kiện hoán đổi sĩ quan sắp sửa xuất hiện ở các máy chủ của các bạn. Và trong video clip này mình sẽ đưa ra một vài cái khuyến nghị để các bạn có thể lựa chọn các sĩ quan cần đổi làm sao cho nó hợp lý và tối ưu hóa nhất có thể nhé. Rồi thì đây là một trong số những sự kiện đáng được mong chờ nhất của rất nhiều game thủ. Tuy nhiên là nhà phát hành làm ra một cái tính năng cho phép chúng ta hoán đổi kỹ năng của các sĩ quan. Các bạn lưu ý là hoán đổi kỹ năng chứ không phải là cộng dồn các kỹ năng của sĩ quan gốc cho sĩ quan mục tiêu. Điều này là không thể xảy ra. Cho nên hai sĩ quan được đưa vào hai cái bảng đây sẽ lần lượt hoán đổi vị trí kỹ năng cho nhau. Mình hiểu như thế cho nó đơn giản. Thế thì trong cái đợt đổi sĩ quan này mình sẽ ưu tiên đổi những sĩ quan nào? Cái thứ nhất là chúng ta sẽ đi tìm sĩ quan mục tiêu là mình cần đổi trước. Đối với những sĩ quan của bình thường thì các bạn có thể ưu tiên chọn cô nàng là Dạ Oanh để chúng ta đổi lấy kỹ năng. Bởi vì cô nàng này là một sĩ quan từ thế hệ thứ 1 nhưng có khả năng tiến hóa thành thế hệ thứ 5. Và cô nàng này sở hữu cái thuộc tính linh hoạt. Điều đó có nghĩa rằng cô có thể triển khai cho tất cả các đơn vị: bộ binh, pháo binh và xe tăng. Và nếu như các bạn đã có được cô nàng này rồi thì chúng ta có thể sang các lựa chọn khác là những sĩ quan dạng bình thường. Thì một lời khuyên là các bạn có thể lựa chọn các sĩ quan không quân nếu như bạn nào đang định đầu tư vào không quân. Ví dụ như là anh chàng này để chúng ta lấy cái sĩ quan không quân rất mạnh mẽ. Còn nếu như các bạn đã có cặp sĩ quan không quân mà sở hữu anh chàng này rồi thì chúng ta lại tiếp tục có thể đổi sang các sĩ quan của hải quân. Ví dụ như cô nàng này là một sĩ quan rất đáng giá dành cho các đơn vị tàu tên lửa để có thể tấn công được căn cứ của đối thủ. Và nếu như các bạn cũng có rồi thì đây là một anh chàng tiếp theo để chúng ta có thể nâng cấp. Bất cứ một sĩ quan nào của hải quân đều có thể là đáng giá cả. Đối với sĩ quan của không quân thì ngoài anh chàng cáo bạc, các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn cô làng xà vương Nagarani, hoặc là sĩ quan mới xuất hiện đó là sĩ quan máy bay ném bom này, để chúng ta có thể đổi lấy một lực lượng không quân tốt. Còn đối với các đơn vị mặt đất thì mình chỉ khuyến cáo các bạn đổi sang cô làng là Dạ Oanh. Hoặc là chúng ta thích bộ binh thì có thể lựa chọn anh chàng này. Thích xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc pháo binh, chúng ta cũng có thể chọn cô làng này, đều được cả. Ok. Rồi, đấy là mục tiêu mà mình sẽ đổi đến. Bây giờ mình sẽ đưa những cái sĩ quan nào để làm nguồn cấp kỹ năng cho cái sĩ quan mục tiêu của chúng ta. Thì ở đây mình gợi ý cho các bạn những cái nguồn mà chúng ta có thể lựa chọn. Thứ nhất là anh chàng này. Đây là một sĩ quan mà chúng ta có thể nhận được tượng vàng hàng ngày thông qua cái nhiệm vụ hàng ngày, đều có thể nâng cấp được. Hoặc là cô làng Marie, hoặc là cô làng Bạch Lang, đều có thể được dùng để đổi. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cân nhắc sử dụng cô làng đây, cô làng này phù thủy. Chúng ta có thể mua tượng của phù thủy ở trên cấp độ 4. Đối với những người chơi thuộc các máy chủ mới như là 170 trở đi thì không có cô làng phù thủy, thì chúng ta có thể sử dụng 3 cái sĩ quan vừa rồi để chúng ta có thể hoán cải sang level, sang cho các sĩ quan mới nhất của chúng ta bây giờ. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể sử dụng anh chàng này để đổi sang cái sĩ quan mới của chúng ta. Được chưa? Anh chàng này cũng là giống như phù thủy, có thể kiếm được ở trên cấp độ 4. Và mình không khuyến nghị các bạn lựa chọn anh chàng này đâu nhé. Bởi vì chúng ta phải tiêu tốn xu đóng góp của liên minh để mua tượng của anh chàng này ở trong cửa hàng liên minh. Như vậy nó sẽ, bài toán kinh tế nó sẽ không được tối ưu cho lắm. Cho nên là chúng ta loại anh chàng này ra khỏi cái danh sách của chúng ta. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có những cái sĩ quan. Một là Spanner, hai là Marie và ba là cô làng Bạch Lang. Và nếu như chúng ta vẫn muốn giữ lại những sĩ quan này thì các bạn có thể lựa chọn những sĩ quan mà các bạn thế hệ thứ nhất mà các bạn đã thức tỉnh từ trước. Ví dụ như là thần công sấm sét hoặc là tử xà Úc Châu. Đấy là những sĩ quan mà có lẽ là chúng ta sẽ không bao giờ chơi nữa nhá.
Rồi, đấy là cái mà chúng ta lựa chọn. Thế bây giờ sau khi mà mình đã lựa chọn được cặp đôi mà mình sẽ dùng để hoán cải thì các bạn sẽ có một cái nút là hoán đổi để chúng ta xem trước. Và theo như mình có làm nhiệm vụ đến thời điểm hiện tại, chúng ta sẽ có được tổng cộng là 121 cái vé để hoán đổi. Và như các bạn thấy ở đây là mình sẽ không thể hoán đổi đủ, bởi vì nó yêu cầu 129 cái vé. Tại sao lại yêu cầu 129 vé? Thì các bạn sẽ tính cái độ chênh lệch lượng tượng vàng được dùng cho sĩ quan. Ví dụ anh chàng Spanner này đã dùng là 620 tượng vàng, còn anh chàng cáo bạc là hiện tại chưa có. Nhiều người sẽ thắc mắc là với những cái tượng vàng mà mình vẫn còn ở trong kho thì nó có tính không? Thì xin thưa các bạn, mình đang có 5 tượng ở Spanner ở trong kho, nó không tính cái tượng này. Nó chỉ tính những cái tượng mà các bạn đã dùng để nâng cấp kỹ năng nhé. Thế nên là với tỷ lệ là 20% của 620 thì nó sẽ ra một cái con số cộng thêm với giá trị 5 vé cơ bản, nó sẽ tổng thành 129. Thế như thế này thì mình sẽ không thể hoán cải được. Và bắt buộc mình sẽ phải tiêu phí một chút bằng cách là mua các gói hàng ở trong này. Bởi vì là đổi thì mình chỉ đổi tối đa là 100 thôi, hết rồi. Ok, rất là đen đủi đúng không ạ? Thế nên là mình sẽ phải lựa chọn một cái sĩ quan nào đó mà có khả năng cho phép mình hoán cải với một lượng nó thấp hơn. Ví dụ như côn làng này, mình sẽ hoán cải được, chỉ tiêu tốn 99 vé thôi. Ok nhá. Rồi, tương tự như vậy là đối với các sĩ quan của quầy rượu thì mình có thể khuyến nghị các bạn là bỏ anh chàng thần kiếm quốc gia này để chúng ta đổi lấy những sĩ quan mạnh mẽ nhất bây giờ. Ví dụ như là cô làng Madame Vidicta, anh chàng Wanderlust, hoặc là sĩ quan không quân là tuyệt vời nhất này, đó là Fleeting Arrow hoặc là Darkwing. Đấy, những cái lựa chọn như vậy. Đối với mình, nếu như mình có khả năng đổi được, mình sẽ đổi sang cô làng Fleeting Arrow hoặc là Darkwing, ví dụ cô làng này. Đó. Như thế này thì mình sẽ có khả năng sở hữu được kỹ năng của cô làng Fleeting Arrow với bộ kỹ năng là 3233 với chỉ có tốn 115 vé thôi. Hoàn toàn hợp lý, có phải không các bạn? Và lúc đó mình sẽ không còn anh chàng thần kiếm quốc gia ở trong cái bộ kỹ năng của mình nữa, trong kho tướng của mình nữa. Đó, thì đây là một trong số những khuyến nghị mà có thể dành cho các bạn. Và trước khi mà chúng ta tính toán, trước khi mà chúng ta bấm vào nút xác nhận này, các bạn sẽ cần phải cân nhắc thật kỹ, bởi vì bộ kỹ năng của sĩ quan mục tiêu sẽ được hoán đổi sang kỹ năng của chúng ta. Cho nên là nếu như trong trường hợp mà các bạn đổi như thế này là lỗ, các bạn đổi như thế này để quay trở lại là nó sẽ không có nhiều tác dụng lắm. Nhớ nhá, nó không cộng dồn kỹ năng đâu. Cho nên là đây là một cái video clip lần nữa để nhắc cho các bạn, chúng ta lưu ý trong quá trình mà hoán đổi sĩ quan cực kỳ phải thận trọng. Bởi vì nếu như chúng ta không thận trọng là nhiều khả năng là các bạn sẽ phí mất một lượt đổi và phí lượt vé, thậm chí là chúng ta sẽ mất đi bộ tướng tốt cho đấu trường của mình. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Các bạn hãy để lại like, share và subscribe channel của mình. Đồng thời nếu như các bạn có điều kiện thì hãy ủng hộ mình bằng cách là tham gia chương trình hội viên của Hashgame ở trên YouTube nhé. Đó, rồi, bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.